Cô xin chào các bạn. Đến với buổi học ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng làm quen với chữ cái U, Ư để biết được chữ U, Ư được viết như thế nào, được cấu tạo ra sao và chữ U, Ư có gì giống nhau và khác nhau. Chúng ta bắt đầu vào học nha các bạn. Chữ U. Chữ U in hoa. Chữ U